Triệu Lệ Dĩnh, được chọn là nữ diễn viên yêu thích nhất tại 4 quốc gia. Sự chuyển mình từ cô gái nhà quê thành ngôi sao điện ảnh quốc tế. Triệu Lệ Dĩnh đã trưởng thành từ một cô gái nhà quê trở thành một ngôi sao điện ảnh quốc tế. Được công nhận trong và ngoài nước với những kiệt tác như Về Hoa Du Ký. Năm 2023, anh lọt vào danh sách diễn viên được khán giả yêu thích nhất ở 4 quốc gia. Chứng tỏ sức ảnh hưởng của anh trên trường quốc tế. Sau khi ly hôn, cô tập trung vào sự nghiệp và câu chuyện đầy cảm hứng của cô đã truyền cảm hứng cho những người mơ mộng. Gần đây, Triệu Lệ Dĩnh lọt vào danh sách diễn viên được khán giả yêu thích nhất tại 4 quốc gia. Thành tích này một lần nữa khẳng định sức ảnh hưởng quốc tế của cô với tư cách là nữ diễn viên hàng đầu Trung Quốc. Từ một cô gái nông thôn bình thường trở thành một ngôi sao điện ảnh nổi tiếng thế giới, quá trình một huyền thoại đầy cảm hứng. Con đường đến danh vọng, sự kiên trì và đột phá. Triệu Lệ Dĩnh sinh năm 1987 trong một gia đình nông dân bình thường ở Lan Phường, Hà Bắc. Năm 2006, cô bước chân vào ngành giải trí thông qua chương trình tìm kiếm tài năng Yahoo Star Search. Khi mới vào nghề, cô chỉ đảm nhận một số vai nhỏ. Nhưng cô vẫn luôn giữ vững tình yêu và sự kiên trì với diễn xuất. Năm 2011, cô bắt đầu thu hút sự chú ý khi vào vai Thanh Nhi trong Ghê Tân Mỹ Nhân Công Chúa. Năm 2013, Triệu Lệ Dĩnh trở nên nổi tiếng nhờ diễn xuất xuất sắc trong Ê Lục Trinh Truyền Kỳ và bắt đầu hành trình trở thành Ê Nữ Hoàng rating. Tác phẩm tiêu biểu. Sức mạnh và danh tiếng. Các tác phẩm tiêu biểu của Triệu Lệ Dĩnh gồm có Hi Hoa Du Ký. Những tác phẩm này không chỉ lập kỷ lục về rating trong nước mà còn nhận được sự hưởng ứng nồng nhiệt ở thị trường nước ngoài. Vai diễn tiểu cốt mà cô thủ vai trong Hi Hoa Du Ký đã ăn sâu vào lòng người dân, và bộ phim đã tạo nên cơn sốt khán giả ở Đông Nam Á năm 2022. Cô có bước đột phá khi vào vai người phụ nữ thôn quê Hà Hạnh Phúc trong Ghê Hạnh Phúc Muôn Nhà, cho thấy khả năng diễn xuất vững chắc của mình. Theo thống kê, tổng lượt xem các bộ phim truyền hình có sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh đã vượt quá 200 tỷ lần. Cuộc sống tình cảm. Giản dị và chân thành. Đời sống tình cảm của Triệu Lệ Dĩnh luôn thu hút nhiều sự chú ý. Năm 2018, cô và Phùng Thiệu Phong nảy sinh tình cảm trong quá trình quay bộ phim Ê Minh Lan Truyện, và chính thức tuyên bố kết hôn vào tháng 10 cùng năm. Vào tháng 3 năm 2019, con trai của họ chào đời. Kéo dài được 2 năm rưỡi và đến tháng 4 năm 2021, cả hai tuyên bố chia tay trong hòa bình. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh tập trung nhiều hơn vào sự nghiệp. Thể hiện sự mạnh mẽ và quyến rũ của một người phụ nữ độc lập. Ảnh hưởng quốc tế. Đột phá và sự công nhận. Việc cùng lúc lọt vào danh sách diễn viên được khán giả yêu thích nhất ở 4 quốc gia đánh dấu sức ảnh hưởng quốc tế của Triệu Lệ Dĩnh đã đạt đến một tầm cao mới. Các tác phẩm của cô có lượng người hâm mộ lớn ở Đông Nam Á, Nhật Bản, Hàn Quốc, châu Âu và Hoa Kỳ. Năm 2023, bộ phim đã lọt vào top 10 danh sách phim được yêu thích nhất toàn cầu trong 3 tuần liên tiếp. Thành công của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ nằm ở khả năng diễn xuất mà còn ở tinh thần không ngừng đột phá bản thân và theo đuổi sự hoàn hảo. Từ một cô gái nhà quê trở thành ngôi sao điện ảnh quốc tế, huyền thoại của riêng mình bằng sức mạnh và sự bền bỉ. Câu chuyện của cô đã truyền cảm hứng cho vô số người mơ mộng. Chứng minh rằng chỉ cần bạn kiên trì theo đuổi ước mơ và dám đột phá, bạn có thể tạo ra cuộc sống tuyệt vời cho riêng mình. Trong những ngày tới, chúng ta mong muốn được chứng kiến Triệu Lệ Dĩnh mang đến nhiều tác phẩm xuất sắc hơn nữa và tiếp tục thể hiện sức hút của diễn viên Trung Quốc trên trường quốc tế. Từ cách phát âm mộc mạc đến đỉnh cao lồng tiếng, Triệu Lệ Dĩnh chinh phục người hâm mộ bằng giọng của mình. 3 chi tiết này siêu lấy nước mắt. Gần đây, Potala Palace mùa 2 do Triệu Lệ Dĩnh lồng tiếng đang được yêu thích nhất. Giá trị phổ biến trên 4 nền tảng lớn đã vượt quá 10.000, gây nên cuộc thảo luận rộng rãi trên toàn bộ mạng lưới. Điều thực sự bất ngờ là tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại lồng tiếng cho bộ phim tài liệu này. Phải nói rằng khi Triệu Lệ Dĩnh mới bước giọng quan thoại đặc sệt vùng quê của cô luôn bị mọi người chế giễu.
Tôi vẫn nhớ vai Thanh Nhi mà cô ấy thể hiện trong Nghê Tân Mỹ Nhân Công Chúa. Vẻ ngoài dịu dàng của cô ấy rất đáng yêu. Tuy nhiên, ngay khi cô mở miệng, cách phát âm mang đậm chất phương ngữ của cô đã ngay lập tức phá vỡ tưởng tượng của khán giả về nhân vật này. Trong một thời gian, những bình luận tiêu cực tràn ngập trên Internet, một số người chế giễu rằng, cái giọng hát của Thanh Nhi quê mùa quá, hoàn toàn không có nét tao nhã của một công chúa. Cô ta chỉ là kẻ phá hoại hình tượng công chúa mà thôi. Khi truyền thuyết Lục Trinh được phát sóng, cảnh tranh luận dữ dội trong cung điện hẳn là khoảnh khắc tuyệt vời để làm nổi bật trí thông minh và lòng dũng cảm của Lục Trinh. Tuy nhiên, vì trình độ tiếng quan thoại của cô không đạt yêu cầu, nên sức hấp dẫn và sức lan tỏa của câu thoại đối thoại của nữ diễn viên quá kém đến nỗi rất khó để nghe cô ấy nói. Cô ấy không thể dẫn dắt nhịp điệu của cốt truyện chút nào. Điều này thực sự khiến mọi người tự hỏi làm thế nào cô ấy có được vai chính. Những lời bình luận gay gắt như vậy liên tục xuất hiện. Ngay cả trong bộ phim truyền hình cực kỳ nổi tiếng Hoa Du Ký, nơi cô đã thể hiện vai diễn một cách xuất sắc, cô vẫn không thể vượt qua được những ảnh hưởng tiêu cực do giọng nói của mình gây ra. Một nhân vật xuất chúng như Hoa Thiên Cốt suýt nữa bị giọng nói của Triệu Lệ Dĩnh phá hỏng. Cô ấy căn bản không thể dùng giọng nói của mình để biểu đạt một cách tinh tế cảm xúc của Hoa Thiên Cốt. Thật sự là đáng thất vọng. Những lời nói độc ác này giống như lưỡi dao sắc bén. May mắn thay, Triệu Lệ Dĩnh không bị những lời vu khống ác ý này đánh bại. Ngược lại còn kích thích tinh thần chiến đấu bên trong cô. Cô vẫn cống hiến hết mình cho vai diễn. Khi sự nghiệp đang ở đỉnh cao, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong nắm tay nhau bước vào hôn trường, hai người thể hiện tình yêu trong Minh Lan truyện. Tôi vốn nghĩ đây sẽ là khởi đầu cho một cuộc sống hạnh phúc và tươi đẹp. Nhưng không ngờ nó lại trở thành tâm điểm mới của cơn bão dư luận. Triệu Lệ Dĩnh gặp Phùng Thiệu Phong vào độ tuổi cô đang ở trạng thái tốt nhất. Tuy nhiên, một số người lại suy đoán có ác ý. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong kết hôn chỉ vì lợi dụng mối quan hệ và danh tiếng của Phùng Thiệu Phong để nâng cao địa vị trong ngành giải trí. Cuộc hôn nhân này không hề trong sáng và hoàn mỹ. Một số người cũng tùy tiện bình luận về tình trạng sau sinh của cô. Sau khi sinh, Triệu Lệ Dĩnh trông tiều tụy và mệt mỏi. Rõ ràng là cô ấy đã bị hôn nhân và gia đình tiêu hao nghiêm trọng. Có lẽ giải trí trong tương lai, cô ấy có lẽ sẽ dần biến mất khỏi tầm mắt của khán giả. Trong thời gian đó, dư luận tiêu cực tràn ngập như những xiềng xích nặng nề, khiến cô phải chịu áp lực tinh thần rất lớn trong lòng hôn nhân. Nhưng số phận đã trêu đùa họ và cuối cùng họ phải chia tay nhau. Tuy nhiên, những khó khăn trong cuộc sống không đánh bại được Triệu Lệ Dĩnh. Cô dũng cảm thoát khỏi cái bóng của hôn nhân và trở lại màn ảnh với những bước đi quyết tâm hơn. Dựa vào một tác phẩm tuyệt vời này đến tác phẩm tuyệt vời khác, cô một lần nữa xuất hiện với sức mạnh của chính mình. Bộ phim Gió Thổi ở Pinellia do cô thủ vai chính cực kỳ được yêu thích. Trong phim, cô vào vai Từ Bán Hạ, người dựa vào tính cách quyết đoán và kiên quyết cùng sự nhạy bén trong kinh doanh để dũng cảm tiến về phía trước và vượt qua vô số khó khăn trong ngành thép đầy cơ hội và thách thức. Diễn viên chính xuất sắc tại giải thưởng Phi Thiên truyền hình Trung Quốc lần thứ 34 và giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Kim Ưng cho vai diễn trong Con Heo Đất. Là một trong những giải thưởng hàng đầu trong ngành phim truyền hình trong nước, việc giành được giải Phi Thiên là sự công nhận mạnh mẽ cho kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh. Trong bộ phim Điều 20, Triệu Lệ Dĩnh đã thể hiện vai diễn một cách hoàn hảo với khả năng diễn xuất vô cùng tinh tế. Với bộ phim này, Triệu Lệ Dĩnh đã giành được giải nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất. Trương Nghệ Mưu đánh giá cao diễn xuất của cô trong phim, khen ngợi diễn xuất của cô có sức lan tỏa và nhiều lớp lang. Vinh dự này chắc chắn là sự công nhận to lớn nữa cho sự nghiệp diễn xuất của cô. Hiện tại, Triệu Lệ Dĩnh một lần nữa khiến mọi người kinh ngạc khi lồng tiếng cho một bộ phim tài liệu, với mức độ phổ biến trên 4 nền tảng vượt quá 10.000. Một số cư dân mạng thậm chí còn nói đùa rằng Sơ Lý đã không phải nên tập trung vào cung điện Potala sao? Đừng nghĩ rằng thành tựu này dễ dàng đạt được.
Đằng sau nó là sự nỗ lực và cống hiến của Triệu Lệ Dĩnh. Tôi nghe nói rằng để lồng tiếng cho bộ phim tài liệu này một cách xuất sắc, cô ấy đã chọn cách rút lui ngay từ đầu và dành hết tâm huyết cho 200.000 từ tư liệu lịch sử. Cô nghiên cứu từng từ một trong những tài liệu lịch sử khó hiểu đó, không bỏ sót bất kỳ chi tiết nào. Để có thể nói kính ngữ Tây Tạng một cách chuẩn mực và chân thực, cô đã luyện tập với một giáo viên chuyên nghiệp nhiều lần cho đến khi phát âm hoàn hảo. Trong quá trình thu âm, bà đã rất khắt khe với bản thân, thường yêu cầu một câu thoại phải thu âm lại 30 lần chỉ để đảm bảo rằng tông giọng, cảm xúc và bầu không khí văn hóa của cung điện Potala được hòa quyện một cách hoàn hảo. Ngay cả bây giờ, giọng nói của bà vẫn trong vài phút đầu xem. Tôi quá tập trung lắng nghe giọng nói của Diên Bao đến nỗi quên cả việc nhìn kỹ hình ảnh. Giọng nói thật tuyệt vời. Khi ông lên tiếng về những bức tranh từ ngàn năm tuổi ở cung điện Potala, thậm chí còn có một chi tiết tinh tế như giọng nói nghẹn ngào. Khi mới bước chân vào ngành giải trí, cô đã bị chế giễu vì giọng nói của mình, nhưng cô đã ghi dấu ấn bằng nhiều tác phẩm xuất sắc. Trên đường đi, mỗi bước chân của cô đều thấm đẫm mồ hôi và gian khổ. Thành công ngày hôm nay của Triệu Lệ Dĩnh là nhờ cô không chịu thừa nhận thất bại và quyết tâm liên tục đột phá bản thân. Điều này cũng truyền cảm hứng cho chúng ta rằng trên hành trình cuộc sống, chỉ cần chúng ta có ước mơ trong tim, sẽ có con đường phía trước, chỉ cần chúng ta có lòng dũng cảm theo đuổi chúng. Ánh sáng hy vọng.